C, và thứ hai nữa mình sẽ sử dụng một cái dao, một cái cây bóc tách nhỏ nhất có thể để chỉ bộc lộ cái gai nướu ra. Alors ici, je vais choisir de poser le champ opératoire par-dessus le lambeau ouvert. Le crampon ici va me permettre de tenir la gencive et le lambeau ouvert, et je pose le crampon sur ma molaire parce que dans ces cas de lésions profondes où on est juxta-osseux, c'est vraiment lui qui va me permettre de descendre mon champ opératoire le plus bas possible. Ici, une ligature, c'est pas possible. Le champ opératoire va forcément remonter et on ne pourra pas venir faire descendre notre champ opératoire, notre digue ici vraiment le plus bas possible en mésial. Par contre, j'associe ça avec une ligature avec du fil téflonné pour en revanche sur la prémolaire faire descendre le champ opératoire le plus loin possible et pas s'ajouter un autre crampon, sachant qu'on va devoir aussi mettre l'anneau séparateur du système de matrice. Thì ở đây sau khi lật bạc xong thì mình để cái vàng nó mở như vậy, xong mình đặt D. Thì đặt D đây các chị sẽ chọn một cái clamp mà nó hơi nhỏ hơn một chút xíu so với lại kích thước của cái răng khối lớn để nó giữ chặt được cái phần cổ răng. Ở đây không có cột chỉ được là tại vì cái phần xoang nó thấp quá, nên mình cột chỉ nó cũng không có giữ nổi cái phần D ở phần cổ răng. Tuy nhiên là mình sẽ có thể sử dụng chỉ để cột ở cái răng kế bên để nó hỗ trợ giữ cái phần giữ cái D ở ngay cổ răng sát cái xoang. J'utilise à nouveau un crampon de petite taille sans ailette pour être gêné le moins possible, pour qu'il gêne le moins possible la matrice et l'anneau de séparation. Et ici j'utilise une digue heavy par contre parce que je sais que je vais rechercher une isolation difficile et pour avoir la meilleure isolation possible, je sais que je vais y parvenir peut-être un peu mieux avec une heavy plutôt qu'une médium. Thì cái clamp này mình sẽ sử dụng một cái clamp mà nhỏ hơn cái thước thông thường, và thứ hai nữa là nó không có cánh để nó đừng có làm phiền cái đai, cái khuôn trán mà mình sẽ sử dụng sau. Cái thứ hai nữa là cái D đây mình sẽ phải sử dụng cái heavy, loại heavy chứ không sử dụng medium. Và tại vì ở đây mình biết là cái cô lập nó sẽ rất là khó khăn, cho nên nếu mà mình sử dụng medium nó sẽ dễ bị rách hơn. Alors ici on voit que, comme le cas que j'ai montré précédemment, l'isolation elle n'est pas parfaite, donc ça va être la matrice qui va compléter l'isolation. On se retrouve aussi sur une cavité qui est étroite, donc pareil, on va voir que c'est ici où encore à nouveau l'adhésif universel va être utile. Thì cái xoang này nó sâu nhưng mà nó lại hẹp, và mình thấy là cái phần mà cô lập nó sẽ rất là khó khăn. Thành ra là mình sẽ sử dụng cái khuôn trán để hỗ trợ cho cái phần cô lập, tức là nó sẽ đặt cái khuôn trán và ép cái D xuống thì nó sẽ hỗ trợ thêm cái phần cô lập. Và cái thứ hai nữa là mình sẽ sử dụng cái keo dán universal, nó sẽ rất là tốt trong trường hợp này. Donc on va placer notre système de matrice et on va réaliser le composite. Alors là, vu que c'est une cavité qui est très étroite, je n'ai pas d'abord réalisé un mur proximal puis le centre de la cavité. J'ai réalisé en une fois avec des couches horizontales parce que si j'avais réalisé un mur proximal, j'aurais eu très peu d'accès ensuite sur la partie centrale qui est étroite. Thì ở đây do là cái xoang nó rất là hẹp, cho nên mình làm nó hơi khác so với lại cái cách thông thường. Thông thường là mình sẽ phải tạo cái gờ bên trước, tạo cái thành bên trước rồi mình mới tráng cái phần giữa. Nhưng mà các chị tưởng tượng ở đây đó, mình tạo thành bên xong thì mình rất là khó được tôi zip vô cái lỗ ở giữa. Cho nên là ở đây tôi không có tạo thành bên luôn, mà tôi sẽ tráng ngang từng lớp ngang từ dưới đáy lên trên. Donc ça fait aussi appel à ce que je vous disais précédemment, hein. C'est qu'on va rechercher une adaptation parfaite de la matrice pour avoir le moins de polissage possible. C'est le contact matrice composite qui va nous permettre d'avoir l'état de surface, surtout dans une zone profonde comme ça. Si en plus on va venir passer un strip, on va avoir sans doute une gencive inflammatoire derrière, ça va être compliqué. On va utiliser la technique que je vous présentais aussi, le flot qu'on ne va pas polymériser, le composite hybride par-dessus qui va venir être compacté, être foulé dans la cavité, qui va faire que notre flow va venir bien le long des parois. Thì ở đây thì mình sẽ tất nhiên là đối với cái xoang sâu và hẹp như vậy thì các anh chị sẽ phải làm sao cho cái khuôn trán nó tiếp xúc tốt nhất với lại cái bề mặt răng, nó tạo thành một cái tiếp xúc tốt nhất. Và sau này cái bề mặt bên đó mình sẽ không đánh bóng gì nữa hết á. Tại vì sao là đối với những cái xoang sâu nếu mà các chị đáp dư xong rồi các chị đưa cái đĩa, đưa cái đai nhám đánh
kẻ đa dán kẻ vào á, thì chắc chắn là nó sẽ cắt vào núi và cái vị trí đó nó sẽ vi hoài, nó sẽ không có hết vi được. Cho nên tốt nhất là mình tráng xong cái không có sửa soạn, không có đóng bóng gì ở cái phần mặt bên nữa. Ici, c'est une petite cavité, donc j'ai choisi de simplement utiliser une seule teinte, soit une teinte body ou une teinte universelle de composite. Thì kỹ thuật tráng ở đây thì cũng như tôi nói với các anh chị, tức là mình tráng một cái lớp thật mỏng composite lỏng ở phía dưới và chưa có quan trùng hợp gì hết, là mình sẽ đặt một cái khối composite đặt lên trên và mình dùng cọ để mình nhồi cái composite đó xuống. Và cái ở đây do là nó là một cái xoang nhỏ, nên các chị có thể sử dụng composite một màu thôi, có gì chọn màu body hoặc là màu universal.